Đúng là chỉ có những đồ điên như anh á mới nghĩ ra mấy trò vớ vẩn nè, mà cứ tưởng là hay ho. Thiếu cái chén thì bà lấy cho con nha. Anh ơi, ông diễn gì cho tới nha. Cái mặt ông tươi giùm tôi cái coi. Cái xó xỉnh nào sinh ra cái giọng của mày đấy, cho tao biết tọa độ với nào để tao còn tránh nữa. Gớm quá. Im đi, đừng xúc phạm đến quê nhà của tôi. Tư tưởng của ba mẹ tôi không thể lay chuyển được đâu. Trước đó ba mẹ tôi cũng có ác cảm với trường nghệ thuật rồi. Tôi toàn bị nói là viển vông, mơ tưởng hão huyền, nghe mà phát chán. Có những sự tồn tại của một số người khiến cho người khác luôn cảm thấy khó chịu. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời.